Chào các bạn nhé, mình là Tùng đây. Hôm nay mình sẽ làm một số video về trả lời một số những cái câu hỏi, những cái thắc mắc của các bạn. Thì trong thời gian vừa qua mình cũng bận, cũng nhiều việc nên là mình chưa có thời gian để làm. Thì hôm nay mình sẽ bắt đầu mình làm. Thì mình cũng mới làm video ấy, cho nên là cái việc mà mình lộ mặt ra thì mình cũng chưa được tự tin cho lắm. Cho nên là mình sẽ tạm thời ẩn mặt mình đi một thời gian các bạn nhé. Thì mình sẽ sắp tới đây mình sẽ chịu khó làm nhiều video để trả lời các bạn nhiều hơn nữa. Đấy. Thì bắt đầu từ ngày hôm nay mình sẽ trả lời mỗi một video này mình sẽ trả lời khoảng tầm 4-5 câu hỏi gì đấy. Đấy. Thì câu hỏi đầu tiên vẫn là câu hỏi muôn thuở, tức là trần nhà cao bao nhiêu thì là hợp lý. Thì thực ra thì khi mà mình chia sẻ video lên thì có rất là nhiều người đồng ý với quan điểm của mình, nhưng mà cũng có nhiều người thì không đồng ý. Thì cái này là chắc chắn nó phải là như thế rồi, chứ không phải ai cũng giống mình. Nhưng mà mình chỉ nêu ra ý kiến cá nhân của mình rằng từ nền lên tới trần này mình không nói từ nền lên đến trần bê tông nữa nhá, bởi vì cái đấy còn tùy thuộc vào nhiều yếu tố lắm. Nhưng mà các bạn cứ căn theo cái từ nền lên tới trần thạch cao mà các bạn muốn ấy, đấy, thì nó là bao nhiêu. Đấy, còn từ nền lên trần thạch cao khi các bạn muốn rồi thì ở bên trên các bạn cách nó khoảng tầm 30-40 phân thì nó sẽ đến trần bê tông. Đấy, thì các bạn cứ nhà mình cứ thế mà tính thôi. Mình muốn từ nền lên đến trần thạch cao của mình là bao nhiêu thì các bạn tính lên 30-40 phân nữa là lên tới trần bê tông. Đấy, thì ngày xưa nằm nhà thì cái trần nhà mà từ nền lên đến trần mà cao khoảng tầm 4 mét hay là hơn 4 mét thì nó hơi cao. Ngày xưa người ta hay làm vậy. Ngày xưa là các cụ là làm nhà là không có đóng trần thạch cao, cho nên là toàn là trần bê tông bình thường thôi ấy. Thì là làm tới 4 mét là cũng là cao rồi, thấp nó một chút nữa cũng đẹp. Còn bây giờ mình đóng trần thạch cao thì mình cũng không nhất thiết là mình phải cao lên cái tầm đấy. Mình chỉ cần khoảng hạ xuống vài chục phân nữa mình vẫn xong rồi mình đóng trần thạch cao ấy thì vẫn là ok, không vấn đề gì cả. Đấy là cái ngày xưa thôi. Còn bây giờ nó khác rồi, bây giờ không nhất thiết phải làm cao như thế. Các bạn cũng để ý là ở bên nước ngoài ấy, các bạn phải tham khảo nhiều. Bên nước ngoài ấy, nhà người ta rất là rộng, người ta rất ít những cái nhà hẹp như ở Việt Nam mình. Người ta toàn tầm 7-8 mét, 9 mét đến 10 mấy mét chiều ngang của một ngôi nhà ấy. Nhưng mà khi mà cái trần thạch cao của người ta ấy, thì nó cũng chỉ từ nền đến trần nó cũng chỉ tầm 2m8 đến 3m3 thôi, chứ chưa bao giờ mà nó đến tới tầm 3,5 m hay 4 m cả. Đấy, trừ mình không nói là những cái kiểu dinh thự hay những kiểu lâu đài nhá. Những cái kiểu đấy thì nó thông tầng hay là nó kiểu gọi là quá to quá bệ vệ rồi, mình không nói. Mình chỉ đang nói những ngôi nhà gọi là bình dân bình thường thôi. Đấy, thì mình nghĩ là trần từ nền lên tới trần thạch cao ấy là khoảng tầm 2m8 đến 3 mét là đẹp. Đấy, giúp cho các bạn sau này các bạn trang trí nhà cũng rất là ok này, rồi là giúp cho các bạn tiết kiệm được cái làm mát này. Đấy, còn việc thoáng mát hay không ấy, các bạn cứ bảo cái trần nó cao lên thì nó thoáng, nhưng mà thực ra cái thoáng hay không mình đã nói rồi, nó tùy thuộc vào cái cách các bạn đặt những cái cửa thoát, những cái cửa sổ, những cái cửa đi nó như thế nào. Đấy, nó ở hướng nào nữa, cái đấy thì phụ thuộc vào nhiều yếu tố ở các bạn thôi. Đấy. Còn bác nào mà thích lúc nào cũng giữ cái quan điểm là phải cao lên tầm 4 mét hay hơn 4 mét ấy, thì thực ra những cái video của mình nó sẽ không phù hợp lắm. Đấy là những cái đóng góp ý kiến cá nhân của mình, bởi vì mình không phải là kiến trúc sư hay gì cả, mình chỉ là một người bình thường và đã làm nhà thì chia sẻ cho các bạn. Đấy, nên các bạn chỉ có nên tham khảo thôi nhá. Các bạn phải có một cái nhìn đa chiều một chút thì nhà các bạn nó sẽ đẹp hơn. Đấy. Thực ra làm trần 4 mét thì dễ, nhưng mà làm trần 3 mét mà đẹp thì mới là khó. Mình nghĩ như vậy. Vậy là mình khuyên các bạn là nhà ở Việt Nam mình từ 5 mét đến 10 mét rộng ấy, cái khoảng rộng, cái chiều rộng ấy, từ 5 mét đến 10 mét thì mình cứ từ nền đến trần khoảng từ 2m8 đến 3m3 nhé.
tùy vào diện tích rộng của nhà. Đấy là quá đẹp rồi. Còn những nhà mà rộng hơn thì cao hơn chút. Đấy là ý kiến cá nhân của mình nhé. Các bạn cứ tham khảo kỹ trước khi làm. Đấy, mình chỉ chia sẻ như thế thôi. Rồi sang câu hỏi thứ hai là có bạn hỏi là cửa sổ của nhà mình rộng và cao như thế nào. Thì cái cửa sổ có mỗi phòng nhà mình là rộng, cửa sổ to nhé, là rộng 2m1 và cao 1m65. Từ nền lên tới, bắt đầu lên tới cửa sổ là 70 đến 80 phân. Phòng bé thì các bạn cứ làm cửa sổ to một tí cho nó cảm giác thoáng, nó lấy được nhiều ánh sáng, cảm giác rộng rãi hơn. Nên làm cửa sổ kính. Cửa sổ gỗ thì chỉ mở là thôi, còn khi đóng vào thì coi như là chẳng nhìn thấy gì luôn, mà cảm giác nó bí lắm. Là cũng mình khuyên các bạn là thời buổi này thì cũng không cần nhất thiết phải song sắt đâu. Vì nhà giàu người ta mới sợ song sắt, chứ mình nhà nghèo sợ làm gì song sắt. Vì có song sắt mà cảm giác nó bí bách, mà cảm giác đóng hết cửa lại thì đóng cả cửa phòng ngủ đưa đóng hết lại, cảm giác như ở trong tù ấy. Song sắt mà. Đấy là ý kiến cá nhân mình nhá. Còn những cái nhà nhiều tiền thì chắc chắn người ta phải làm song sắt rồi. Đấy. Mà nói thật bây giờ cái thời buổi nó tệ nạn nó nhiều ấy. Bây giờ các bạn ra đường mà các bạn cứ ví dụ mình phô trương quá ấy, mình phô trương cái vật chất của mình quá ấy, thì nguy hiểm, biết đâu nó tìm đến mình thì sao. Cho nên là thời buổi này ấy, nó không như ngày xưa nữa, bây giờ nó manh động lắm. Đấy, rất là nhiều vụ rồi. Cho nên là tốt nhất là muốn an toàn là nên ra đường nên giản dị thôi, mộc mạc thôi. Đấy. Còn một khi mà nó đã muốn vào nhà mình thì nó sẽ tìm cách nó vào được. Cho nên có song sắt hay không song sắt thì lúc đấy nó vẫn sẽ vào. Còn lựa chọn cửa sổ to bé thì tùy thuộc vào mỗi người nữa nhé. Nhưng mà mình nghĩ là nên làm to ra. Cái mốt cửa sổ bây giờ ấy là người ta làm nó thiên về chiều ngang. Tức là cái chiều cao nó thấp xuống nhưng mà nó thiên về chiều ngang. Đấy. Thì nó bao quát, nó rộng rãi hơn. Đấy. Như ngày xưa thì cái chiều ngang nó hẹp nhưng mà chiều cao lại cao. Đấy. Nhưng mà bây giờ mình nên làm ngược lại, mình thiên về chiều ngang nhiều thì phòng mình sẽ có cái nhìn nó rộng hơn. Đấy là ý kiến cá nhân của mình nhé. Các bạn cứ tham khảo. Câu hỏi số 3 là nhà rộng khoảng 5-6 mét có làm được như nhà kiểu mái Nhật không? Thì làm được bạn ạ, nhưng mà nó không được đẹp đâu. Cho nên là mình khuyên bạn là nên làm nhà ống. Đấy, có rất là nhiều nhà, mẫu nhà nằm 5-6 mét. Hoặc là nếu mà cái mặt tiền của bạn mà 5-6 mét ấy, mà bạn xem ở cái bên hông nhà của bạn ấy nó có phải là một cái mặt tiền nữa không ấy, thì mình khuyên bạn là mình nên thay đổi thành nhà ngang. Tức là thay đổi là sử dụng cái mặt hông ấy làm cái mặt tiền, chứ không sử dụng cái mặt tiền 5 mét nữa. Thì như thế nhà bạn nó sẽ thiên về chiều ngang, nó sẽ rất là đẹp. Có rất là nhiều mẫu thiết kế theo kiểu nhà ngang như thế, rất là đẹp luôn. Chuyển hướng mặt tiền đi. Còn nếu như mà không thể chuyển hướng được như vậy thì phải đành chịu thôi. Đấy. Hoặc là có thể các bạn làm theo mái Thái, thì không làm mái Nhật nữa, làm theo kiểu mái Thái thì cũng được, nhưng mà thực ra thì nó vẫn không được đẹp bằng rộng hơn, hoặc là chuyển sang thành nhà ngang. Đấy, cho nên ai có những cái khổ đất càng rộng một chút thì càng đẹp. Câu hỏi số 4 là kích thước ngôi nhà của mình là bao nhiêu. Thì kích thước ngôi nhà của mình không tính văng nhá, tức là tính từ tường thôi, nhưng mà không tính văng nhá. Thì là 8 mét nhân dài rộng, còn dài là 13,5 mét. Còn văng thì mỗi bên là 30 phân, thì tổng văng hai bên là 60 phân. Cái đấy mình không tính nữa, mình cứ tính 8. Nếu mà ai hỏi diện tích bình thường thì là 8 nhân với lại 13,5 mét. Còn diện tích tính cả văng nữa thì nó hơn, thì các bạn cứ tính thôi, chứ mình cũng không muốn tính làm gì cho nó dài dòng ra.
Vì ngày xưa cái sổ đất trong cái sổ đỏ nhà mình nó chỉ được có vậy thôi, ở đằng sau nó là đất khác mất rồi, cho nên mình không thể làm dài hơn được nữa. Thì nếu như mà có điều kiện mà mình mà dài hơn được nữa thì mình sẽ cố gắng dài hơn một chút nữa, thì mình sẽ không không làm tủ quần áo nữa, mà mình sẽ làm hẳn một cái phòng thay đồ nhỏ khoảng tầm 6-7 mét vuông gì đấy, 8 mét vuông gì đấy, hẳn một cái phòng thay đồ luôn cho nó thoải mái cả nhà. Nếu mà làm như thế thì quá ok. Câu hỏi cuối cùng của video ngày hôm nay nhé, bởi vì mình nghĩ là mỗi một video mình sẽ trả lời khoảng tầm 4 đến 5 câu thôi, đỡ dài dòng, để những câu hỏi sau mình sẽ làm ở những video sau, như thế nó sẽ ấy hơn. Câu hỏi số 5 là hoàn thiện nhà mình. Rất nhiều bạn hỏi là hoàn thiện ngôi nhà của mình phần thô là hết khoảng bao nhiêu tiền đấy, rồi nội thất các thứ nữa đấy. Thì mình cũng chia sẻ luôn. Thì phần thô gồm cái gì? Gồm móng nhà, tường nhà, rồi là gạch men, ốp lát, rồi là tính cả những cái hệ mái nữa đi, tính cả những cái hệ mái sắt này, là mái ngói ở bên trên đấy. Thì sẽ chưa có cửa này, chưa có thiết bị vệ sinh này, chưa có nội thất nhá. Thì cái mức giá thì nó cũng còn tùy vào cái từng vùng, cũng như là cái nhân công mỗi vùng, rồi đấy, giá thợ đấy, rồi là giá vật liệu, rồi mỗi thời nó mỗi khác nữa, rồi là vật liệu các bạn chọn nó gạch, cát, đá, bê tông, sắt, thép, các bạn chọn những cái đồ ngon hay là những cái đồ bình thường nữa đấy. Nói chung, nhưng mà mình sẽ nói chung nhé, nói chung là nhà một tầng mà từ diện tích khoảng tầm từ 90 m² đến 120 m² nhé, diện tích trung bình đấy nhá, là vừa ở ok 3 phòng ngủ đấy, 2-3 phòng ngủ đấy. Còn rộng hơn thì mình chưa nắm được. Thì các bạn phải có tầm phần thô nhé, phần thô đấy là có tầm khoảng 5 đến 700 triệu đấy, tại thời điểm bây giờ nhá. Còn vài năm tới thì mình sẽ không nói đến nhá. Tại thời điểm mình nghĩ là năm nay và năm sau đấy, khoảng tầm các bạn phải có tầm đấy 5 đến 700 triệu cho phần thô đấy. Còn nó hơn thì phải tùy vào diện tích của nhà của các bạn nữa. Đấy là ví dụ nhà các bạn diện tích hơn, to hơn, hoành tráng hơn thì nó phải phải hơn một chút nữa, nhưng mà 500-700 triệu là ok rồi đấy. Thì về cái vấn đề mà chia sẻ về các vật liệu rồi là cách chuẩn bị các thứ, thì mình sẽ có một cái video riêng để chia sẻ với các bạn về cái vấn đề chuẩn bị tiền, cũng như là cách chọn vật liệu để xây dựng phù hợp để cho nó tiết kiệm đấy. Và quan trọng nhất là những video mình làm, những video mình chia sẻ các bạn là dưới góc nhìn của một người bình thường đã làm nhà và tìm hiểu rất nhiều nhá, chứ không phải dưới góc độ của kiến trúc sư đấy. Và mình cũng sẽ làm một video chia sẻ cái lối kiến trúc nhà mình đấy, bởi vì nói thật với các bạn là nhà mình không tìm hiểu một cái ngôi nhà một tầng mẫu ở Việt Nam nào cả và đưa vào nhà mình cả. Toàn bộ những cái mẫu thiết kế bên ngoài nhá, bên trong thì mình đề bạt sau, nhưng mà bên ngoài ấy, là mình lấy lối kiến trúc của Argentina, tức là quê hương của Messi đấy, và pha một chút kiến trúc Pháp đấy. Mình lấy ở bên nước ngoài, mình về và mình tự vẽ. Mình đã mất rất là nhiều công, mình vẽ bằng cái giấy mà nó có những cái ô vuông nhỏ ngày xưa để tập tô, tập vẽ đấy. Thì mỗi cái ô vuông nhỏ đấy mình cho là 1 mét. Mình đã vẽ rất là nhiều tờ giấy đấy để cuối cùng để ra được cái đúng theo cái ý tưởng của mình đấy. Mình đã rất là mất nhiều thời gian để vẽ cả trong cả ngoài đấy, và hình tượng ra cái ngôi nhà của mình. Cho nên là cái ngôi nhà của mình ý, hiện giờ mình nghĩ rằng là cái ngôi nhà đầu tiên theo cái lối kiến trúc kiểu đấy. Thì mình sẽ có một cái video để chia sẻ các bạn về cái lối kiến trúc đấy. Các bạn nếu mà thích thì mình sẽ gửi cho các bạn để các bạn tham khảo. Các bạn thích làm nhà kiểu như thế thì các bạn làm đấy. Và cuối cùng thì những cái video chia sẻ của mình trong ngày hôm nay, nếu mà các bạn cảm thấy ok, các bạn cảm thấy cũng
đóng góp được một phần nào cho cái công cuộc chuẩn bị các bạn làm nhà, hay là tương lai các bạn làm nhà, thì các bạn nhớ đăng ký ủng hộ mình một chút nhé, để mình có động lực để làm những video tiếp nhé. Thì sắp tới mình sẽ làm rất là nhiều những video trả lời câu hỏi tương tự như thế này, để giải quyết tất cả những cái câu hỏi của các bạn đã từng hỏi. Những ai đã từng hỏi ở trên đấy thì mình sẽ làm video hết đấy. Vì thế mình rất là cảm ơn các bạn đã xem video và ủng hộ cho mình nhé, và cũng như đặt những câu hỏi cho mình. Mình không nghĩ là mình làm mấy video chia sẻ nhà mình mà nó lại có các bạn xem như thế, cho nên là mình rất là cảm thấy cũng rất là vui, và mình sẽ cố gắng chia sẻ một cách thật lòng hết dưới góc nhìn của một người đã làm nhà nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.